Xuân năm nay đến bao nhiêu câu chúc, chúc gia đình nhà nhà luôn hạnh phúc. Hoa mai đua sắc cùng giao rực đón xuân, hy vọng một năm mới luôn bình an. Mẹ nấu bánh trưng xanh là gió khẽ lay đưa, cùng tím múa lân vàng, cùng chen thức mê trường. Đàn cháu chúc ông bà nhiều sức khỏe vui tươi, nồng ấm cứ đông đầy, cùng nhau chào xuân đến bên ta. Tết đông đầy, xuân năm nay vui hơn năm qua, phúc lộc tài về với muôn mọi nhà. Tay trong tay anh và em đây vui ca, hạnh phúc đông đầy là ngày Tết sum vầy. La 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 la.